especially looking at how their behavior is affected by the place they live in. I'd like to continue this in today's lecture. Today, I'd like to talk about a study that was done to measure the pace of life. The study compares different cities around the world and asks the question, how and why do different places in the world have different paces of life? As you Đặc biệt là hôm nay ta sẽ học trong cái buổi học này là hành vi bị ảnh hưởng như thế nào bởi cái nơi mà mình sinh sống. Tôi sẽ nói về một cái nghiên cứu mà được thực hiện để đo lường nhịp độ của đời sống. Nghiên cứu sẽ so sánh là những cái thành phố khác nhau trên khắp thế giới và đặt ra câu hỏi rằng những cái nơi khác nhau thì làm sao và tại sao lại có những cái nhịp độ sống khác nhau như vậy. probably know, pace tends to be part of how we describe the atmosphere of the place. If you've traveled a bit or read about life in different places, you know that the pace of life differs in different cultures and places, right? But why are some places faster than others? What exactly are the factors that make up the differences in pace of life? Chắc hẳn là bạn đã biết rằng nhịp độ cuộc sống nhịp độ đã dần trở thành một phần của những cái yếu tố mà chúng ta dùng để mô tả cái bầu không khí của một nơi. Và nếu như bạn có đi du lịch một chút hoặc là bạn đọc sách về những cái cuộc sống ở những nơi khác nhau thì bạn sẽ biết rằng là nhịp độ cuộc sống thì nó khác nhau ở những cái nền văn hóa và những cái nơi chốn khác nhau. Nhưng mà tại sao một số nơi nó lại có nhịp độ nhanh hơn những cái nơi khác và những cái yếu tố nào đã tạo nên cái sự khác biệt này? Before we discuss this question, I want to make sure that we all have the same idea about the meaning of pace of life. By pace of life, I mean the speed at which life is lived or business is carried out. Okay? Let me get that up for you. Trước khi mà chúng ta thảo luận về cái câu hỏi này thì tôi muốn chắc chắn rằng chúng ta đều có một cái quan niệm giống nhau về cái ý nghĩa của cái cụm từ là nhịp độ cuộc sống. Vậy thì khi tôi nói là nhịp độ cuộc sống thì tôi đang nói tới cái tốc độ mà cái cuộc sống của chúng ta nó đang diễn ra, hoặc là những cái công việc nó cũng đang diễn ra. Vậy thì để tôi trình bày cho bạn. So what specific characteristics of places and cultures make them slow or fast? One social psychologist, a fellow named Robert Levine, a professor at California State University in Fresno, California, created a study that allowed researchers to analyze some data, some numbers, that could accurately define the pace of life of a place. He wanted to know the answer to this question. What makes a place have a slow or fast pace? Những cái đặc điểm riêng biệt nào của những cái nơi mà nó có nhịp độ sống chậm hay là nhanh? Một nhà tâm lý học xã hội tên là Robert Levine
giáo sư ở trường đại học bang California, đã đã có một cái nghiên cứu mà cho phép những cái nhà nghiên cứu gọi là phân tích một số dữ liệu có thể định nghĩa chính xác về nhịp độ cuộc sống của một nơi. Ông ấy muốn biết cái câu trả lời cho cái câu hỏi này. Đó chính là cái điều gì khiến cho một nơi có nhịp độ cuộc sống chậm hay là nhanh. Here's how he and his researchers went about it. They analyzed and compared 31 different cities around the world. They looked at 3 different factors. Let me put them up here so you can follow. Right? What is the average walking speed of the place? Now, to measure that, he randomly selected people, both men and women, and watched the speed at which they walked in crowded downtown areas. He watched them as they walked a distance of 60 feet, or about 20 meters. Second, he looked at speed in the workplace. Now, he did this in an interesting way. Đây là cái cách mà ông ấy và những nhà nghiên cứu đã phân tích và so sánh 31 thành phố khác nhau trên khắp thế giới, và họ quan sát 3 yếu tố khác nhau. Vậy thì yếu tố đầu tiên đó chính là tốc độ đi bộ trung bình của cái nơi đó. Để đo lường thì ông ấy đã thu thập những cái người đi bộ là cả nam và nữ một cách ngẫu nhiên, và quan sát cái tốc độ mà họ đi trên cái đô thị đông đúc. Ông ấy xem xét là họ đi bộ một cái khoảng là 60 feet hoặc là gần 20, khoảng 20 mét. Và thứ hai là ông ấy quan sát về cái tốc độ ở cái nơi làm việc. Và đây là một cái cách rất là thú vị. He went to post offices all around the world. Yes, that's right. Post offices. And he measured how long it took a postal clerk to sell someone a stamp. They measured the time that passed between when a clerk received the money and the customer received the stamp. They looked at how much time that took. Okay? Are you with me so far? Yeah? Okay. Ông ấy đến một cái bưu điện trên khắp thế giới. Ông ấy đo lường là cái thời gian khoảng bao lâu mà cái người bán hàng sẽ bán cho một cái vị khách là một cái con tem. Thì ông đã đo lường cái thời gian khi mà cái người bán hàng nhận được phần tiền và người khách nhận con tem. Bạn có còn lắng nghe tôi không? Okay. Now, the third thing he looked at was how interested a place was in keeping accurate time on clocks. So, the researchers went to 15 randomly chosen banks and looked at their clocks. Then they compared the time on these clocks to the time reported by the phone company. You know what I mean. When you call the phone company to learn the time of day from a recorded voice, that time is considered to be very accurate. So, the researchers looked at these factors during the workday in 31 different cities around the world to get a specific idea of pace. Cái điều thứ ba là ông ấy quan sát một cái địa điểm thì giữ cái thời gian chính xác trên cái đồng hồ
cái nghiên cứu đã đi đến 15 cái ngân hàng ngẫu nhiên và quan sát cái đồng hồ, và họ so sánh cái thời gian ở trên những cái đồng hồ này với mối tương quan của cái điện thoại của công ty. Khi mà bạn gọi vào cái số của công ty từ một cái giọng nói được ghi âm, và cái thời gian đó được coi như là rất chính xác. Cho nên là cái nghiên cứu thì đã quan sát những cái yếu tố này trong suốt cái ngày làm việc ở 31 thành phố khác nhau trên thế giới, để có thể hiểu được cái quan niệm đặc biệt về cái nhịp độ của cuộc sống. By looking at these factors, the researchers came up with a rating of overall pace of life, the overall sense of time urgency. Let's look at a few highlights from this survey. The survey, by the way, was conducted in the late 1990s, so there may be some changes from what we would find in the same countries today. Okay, in the fastest category, Switzerland is in first place with high ranking in all three areas. Their clock accuracy ranked first. Then comes Ireland and Germany, and Japan came in fourth. Really, these top four countries were all very similar. Thì bằng cách là nhìn vào những cái yếu tố này, thì những nhà nghiên cứu đã đưa ra một cái đánh giá về cái nhịp độ chung của cuộc sống, ý thức chung về sự cấp bách của thời gian. Thì vậy thì cái nghiên cứu này được thực hiện thời điểm vào cuối những năm 1990, nên có thể có một số thay đổi. Những gì mà chúng ta có thể thấy ở những quốc gia này ở ngày nay. Đứng ở vị trí thứ nhất đó chính là Thụy Sĩ, khu vực có cái độ chính xác giờ được xếp hạng đầu tiên. Sau đó là đến Ireland, Đức và Nhật Bản. Những cái quốc gia đứng ở 4 vị trí đầu thì rất là tương tự với nhau. Let's look now at places where life is slow. The slowest countries were all non-industrialized countries, meaning there is not much industry, not many factories producing products. You can see here that they are from the Middle East, Syria, Asia, Indonesia, and Latin America, El Salvador, Brazil, and finally Mexico. So what are the common factors in the countries at the top and those at the bottom of the list? For these experiments and other studies, the researchers found 5 main factors that affect the pace of life in cultures around the world. Bây giờ thì chúng ta hãy quan sát những nơi có cái nhịp độ sống chậm nhất. Những cái quốc gia chậm nhất thì đều không phải là những nước đã công nghiệp hóa, có nghĩa là không có nhiều ngành công nghiệp, không có nhiều nhà máy sản xuất hàng hóa, đều đến từ cái vùng Trung Đông, Syria, châu Á, Indonesia và Mỹ Latin, El Salvador, Brazil và cuối cùng là Mexico. Những cái yếu tố chung giống nhau ở những cái quốc gia đầu danh sách và ở cuối danh sách trong cái thí nghiệm này và những cái nghiên cứu khác, thì những nhà nghiên cứu đã tìm ra 5 cái yếu tố ảnh hưởng đến nhịp độ cuộc sống ở những cái nền văn hóa khác nhau trên thế giới. Let's look at those. People tend to move faster in places with vital economies, lots of money changing hands. A high degree of industrialization, lots of companies. Larger populations, many people.
cooler climates, not the hot ones, and cultures that value individualism versus valuing the group. Interesting, don't you think? Unfortunately, we can't get into this discussion now. We'll talk about these details in the next class. Hãy nhìn vào những cái người mà có xu hướng là đi nhanh hơn ở những nơi có cái nền kinh tế trọng điểm. Rất là nhiều cái trao đổi tiền tệ và mức độ công nghiệp hóa cao, rất là nhiều công ty, dân số đông và có cái khí hậu mát mẻ. Không phải là những nước có khí hậu nóng. Những cái nước mà coi trọng là cái việc công nghiệp hóa. Điều này thật sự rất là thú vị. Bạn có nghĩ vậy không? Thật đáng tiếc là chúng ta không thể tiếp tục cuộc thảo luận này. Và chúng ta sẽ nói về những cái chi tiết, những cái điều chi tiết hơn trong cái lớp tiếp theo.